người Nhật đã định hình trà đạo thành đạo lý dân tộc, một nghệ thuật sống được truyền tải qua việc thưởng lãm một tách trà. Người Nhật đã làm được, người Việt mình cũng làm được và làm tốt hơn. Với tình yêu và đam mê cà phê, tập đoàn Trung Nguyên Legend nhận lãnh trọng trách nhà lãnh đạo cà phê thế giới, nâng tầm vị thế của Việt Nam, nơi có hạt cà phê Robusta thơm ngon nhất thế giới. Để chuẩn bị cho sứ mạng lớn lao này, tập đoàn Trung Nguyên Legend đã tâm huyết nghiên cứu về cà phê và ảnh hưởng của cà phê trong mọi lĩnh vực của đời sống nhân loại. Nâng cao giá trị cà phê không chỉ là thức uống thông thường, mà còn ở tầm mức cà phê văn hóa, cà phê nghệ thuật, cà phê tinh thần đến cà phê triết đạo. Trong chuỗi phim ngắn Cà phê triết đạo, người xem sẽ nhìn nhận đầy đủ và chính xác tinh thần cà phê trong tiến trình phát triển của lịch sử nhân loại, từ việc tổng kết lại quá khứ, quán xét hiện tại và kiến tạo tương lai. Honoré de Balzac sinh năm 1799. Đây là năm cách mạng Pháp chiến thắng. Giới tri thức đương thời ý thức sâu sắc về khát vọng đổi mới, không chỉ của cá nhân hay một lĩnh vực, mà là cải biến tổng thể xã hội, tạo lập một thời đại nhân tính, lý tính và tự do. Trưởng thành giữa thời thế vận động sáng tạo liên tục, Balzac sớm có tâm thế và ước muốn trở thành người xoay chuyển thế sự. Ở tuổi 21, Honoré de Balzac quyết định từ bỏ ngành luật để thực hiện khát vọng trở thành một nhà văn vĩ đại. Đó là giai đoạn vô cùng khó khăn trong cuộc đời của Balzac. Không ai khích lệ, bị gia đình bỏ mặc với cuộc sống nghèo nàn trên căn gác xép giữa thủ đô Paris. Tấn bi kịch chẳng những không thể làm Balzac từ bỏ khát vọng, mà còn bộc phát sức mạnh ý chí và năng lực tiềm ẩn trong ông. Honoré de Balzac viết một lá thư gửi cho em gái, ẩn chứa đầy tâm tư. Anh đã nhìn thấy rõ định mệnh của anh. Định mệnh chỉ có thể đạt được sau khi vượt qua những trở ngại khó khăn nhất. Bằng sự mạnh mẽ của chính mình, anh sẽ tạo nên kỷ nguyên của anh. Những năm sau đó, Honoré de Balzac thường đến các hàng quán cà phê, nơi diễn ra những cuộc hội đàm văn học, đắm mình trong hơi thở của thời đại, quan sát diễn biến xã hội đương thời thông qua những cuộc bình luận trong quán cà phê, chiêm nghiệm, suy tư và sáng tạo nên những câu chuyện bất tận. Honoré de Balzac giữ cho sức sáng tạo liên tục không ngừng và sự tỉnh táo thăng hoa bằng những ly cà phê được pha chế theo phong cách Thổ Nhĩ Kỳ. Balzac uống tới 50 tách cà phê mỗi ngày. Trong tiểu luận The Pleasure of Pen of Coffee, đại văn hào người Pháp đã viết rằng ông không thể sống nổi nếu thiếu cà phê. Balzac khẳng định cà phê là nguồn năng lượng sáng tạo đầy huyền thoại. Thưởng thức cà phê là một điều cần thiết tuyệt đối để trí tưởng tượng tạo ra những điều kỳ diệu. Khi tôi uống cà phê, các ý tưởng xuất hiện như đang diễu hành trong quân đội. Ông hoàn toàn tập trung năng lượng sáng tạo cho văn học và viết không ngừng nghỉ. Honoré de Balzac như trở thành con người khác, đầy năng lượng và làm việc trong trạng thái xuất thần, khiến người khác phải kinh ngạc. Ông phản chiếu hiện thực vào trong tiểu thuyết, theo con đường tái tạo dựa trên những điển hình của xã hội. Tác phẩm của ông không đơn thuần là dòng chảy lịch sử, mà hiển thị đến tận cùng nguyên do của mọi tình huống, hình thái, động lực thúc đẩy sự chuyển hóa nhân cách và ước vọng của thời đại. Có thể nói là văn, sử, triết hòa hợp. Dưới ngòi bút sáng tạo, hàng loạt các tác phẩm như Vinh Quang và Bất Hạnh, Miếng Da Lửa, Kiệt tác vô danh, Junior Grandet, Lão Goriot ra đời, đưa Balzac trở thành nhà văn hiện thực Pháp lớn nhất nửa đầu thế kỷ thứ 19, danh tiếng vang khắp thế giới. Công trình kiến trúc của vũ trụ mà ông khao khát được kết tinh trong bộ Tấn Trò Đời. Tác phẩm được đánh giá là biên niên sử nước Pháp đầu thế kỷ thứ 19. Bao trùm bộ Tấn Trò Đời là những thái cực thiện, ác, đời sống tâm linh, thế giới tâm hồn và tư duy khoa học hài hòa giao thoa nhau, làm rõ sự thay đổi của con người trong sự vận động của xã hội. Chính vì thế, Tấn Trò Đời được vinh danh là thiên hạ văn học độc đáo, có giá trị rất lớn đối với kho tàng văn học nhân loại. Cùng với những vĩ nhân ảnh hưởng nhất mọi thời đại,
Đại văn hào Honoré de Balzac là nguồn cảm hứng sáng tạo nên những tuyệt phẩm cà phê Trung Nguyên Legend khác biệt, đặc biệt, duy nhất, mang đến cho người thưởng lãm một tâm thế mới, dám mạnh mẽ hiện thực khát vọng của bản thân để từ đó đạt đến thành công và hạnh phúc đích thực.